Gặp nhau ở quán cà phê, Dịch Dương, chắc tôi sắp nghỉ việc rồi. Quyết định rồi, cái chắc này thực ra là chắc chắn luôn. Có chuyện gì vậy? Lần trước tôi kể với cô về chuyện đó, cô còn nhớ không? Bản quyền của các người, giám đốc muốn bán hết cho nước ngoài, đúng không? Cô không đồng ý. Mấy người dưới tôi cũng không ai đồng ý cả. Mọi người đâu phải ngốc. Làm sao mà đồng ý được? Giờ giám đốc gây áp lực cho tôi. Bảo tôi bằng mọi cách phải thuyết phục các anh đồng ý. Đột nhiên bảo không cần đi làm nữa. Nói là tự nguyện hoàn toàn. Thế này chẳng phải ép tôi đi ép người ta mua bán à? Tôi không làm nổi việc này. Nên chắc tôi sắp nghỉ việc rồi. Những người khác thì sao? Không lẽ không ai quen biết ai à? Có chứ, mấy biên tập viên khác đều khuyên tác giả dưới mình nhượng bản quyền miễn phí cho bên kia. Tôi không làm nổi việc này. Tôi đều khuyên các anh cẩn thận. Cùng lắm thì nghỉ việc. Mình cùng làm nhé. Tôi đã thuê nhà rồi. Thật hả? Tất nhiên rồi. Lầu 3 tiện sách chính là văn phòng tôi thuê. Rộng cỡ nào? 200 mét vuông. Đủ để mở một xưởng làm việc chứ? 200 mét vuông là quá đủ rồi. Dịch Dương, mở xưởng không dễ đâu. Anh nghĩ kỹ cách vận hành chưa? Chúng ta ra một ấn phẩm trước, tạp chí văn học thanh xuân của riêng mình. Tiểu thuyết của tôi sau này không xuất bản riêng nữa. Sẽ đăng dài kỳ. Đăng trên tạp chí của mình. Được đấy, ở Hồng Kông, Đài Loan làm vậy. Và rất thành công. Ở Đại Lục, mảng này vẫn còn trống. Nhu cầu rất lớn. Chỉ cần có nội dung đủ tốt, chắc chắn làm được. Nhất định bán chạy. Hai người bàn về nội dung tạp chí. Thoáng cái đã hơn 2 tiếng trôi qua. Dịch Giao, tôi về trước đây. Lần sau mình lại nói tiếp. Tôi đến, Phó Hoài Nghĩa mang về một hộp đồ bảo vệ. Lâm Ngọc Giao ngạc nhiên nhìn anh. Tạm thời mình chưa có con nhé. Tôi hỏi anh Vương rồi. Chắc tháng sau tôi bận lắm. Năm nay, sang năm chắc chẳng có thời gian quay về. Tăng ca, bận rộn suốt. Tôi chưa chắc đã về được. Tôi không thể chăm sóc em chu đáo. Nên tạm thời chưa có con, được không? Em thấy thế nào? Cô ấy đồng ý ngay. Thật ra cô cũng nghĩ vậy. Dù sao anh ấy sắp mở xưởng. Chắc chắn việc nhiều. Sao chứ? Cũng phải đợi xưởng ổn định mới tính chuyện con cái, đúng không? Nếu bố mẹ hỏi thì sao? Tôi sẽ nói, tôi bảo tôi bận, không rảnh. Ai không thì bảo họ tìm anh Vương mà cãi. Được, nghe anh. Nhưng anh mua nhiều thế này làm gì? 10 hộp, cả 100 cái. Không nhiều đâu. Dùng hết nổi sao? Cần gì mua nhiều thế? Dùng hết hộp này rồi mua tiếp không được à? Mua cái này ngại lắm. Người bán lại là chị em. Em không biết ánh mắt họ nhìn tôi đâu. Tôi nghĩ mua nhiều một lần cho xong. Ngại một lần với ngại 10 lần, tôi phân biệt được. Có khi nào người ta nhìn anh không đúng? Chính vì anh mua hẳn 10 hộp không? Hình như, có thể thật. Thế mà tối đó, Phó Hoài Nghĩa dùng luôn 5 cái. Hôm ấy, Châu Tịnh dán thông báo tuyển người ở cửa. Việc trang trí xưởng ở tầng trên cũng sắp xong. Đang làm nốt mấy việc cuối. Phó Hoài Nghĩa cũng bắt đầu bận rộn. Ngọc Giao, khi nào em lấy được bằng lái, chở bọn chị đi chơi nhé. Được thôi, đến lúc đó đi chung. Nhưng ba đứa mình nghỉ khác ngày. Làm sao đi cùng? Chẳng phải đang tuyển người sao? Đợi có người mới. Mình chọn ngày rảnh, xin nghỉ, hẹn nhau đi. Bọn mình quen nhau lâu thế, mà chưa đi chơi chung bao giờ. Được, vậy mùa thu đi ngắm lá phong nhé. Chị biết một chỗ. Mùa thu đẹp mê luôn. Tinh Hoan, em dành chỗ này. Đi đâu cứ để em lo. Mấy người đang nói chuyện. Một người mà Lâm Ngọc Giao không muốn gặp xuất hiện ở cửa. Người đến là Phượng Tình, đang thò cổ nhìn vào. Lâm Ngọc Giao không muốn tiếp cô ta. Tự nhiên đi vào trong sắp xếp lại kệ sách. Muốn mua gì à? Các chị có tuyển người không? Có chứ, chị thấy tôi được không? Tôi với Lâm Ngọc Giao cùng quê.
Tôi là đồng hương của cô ấy. Phụ nữ ra ngoài tìm việc, chỗ nào cũng khó. Nên cô ấy nghĩ, chắc là vợ cũ của chồng mình đang nhắm vào mình. Các chị có tuyển người không? Có, chị thấy tôi được không? Tôi với Lâm Ngọc Giao cùng quê. Tôi là đồng hương của cô ấy. Bọn chị có yêu cầu. Yêu cầu gì? Tối thiểu phải tốt nghiệp cấp 2. Chị có câu nào làm Phượng Tình cứng họng chưa? Dù là tiệm sách, nhưng bán sách thì cần gì học cao đâu, đúng không? Tôi biết tính toán. Hồi trước tôi làm nhân viên bán hàng ở cửa hàng lương thực. Tôi cũng làm được nhân viên bán sách. Cửa hàng lương thực đó là nơi một ngày cân sai 3 lần đúng không? Nụ cười Phượng Tình cứng đơ. Tiệm bọn chị không chứa nổi đại Phật như chị. Chị đi tìm chỗ khác xem sao. Có phải vì Lâm Ngọc Giao không? Tôi làm gì nên tội? Chắc chắn là Lâm Ngọc Giao nói xấu tôi với các chị, đúng không? Tôi với cô ấy có chút ân oán cá nhân. Miệng cô ấy chắc chẳng nói gì tốt. Lâm Ngọc Giao quăng sách sang một bên, dắt Phượng Tình ra ngoài. Bực mình chỉ vào thông báo tuyển dụng. Đây, viết rõ ràng thế này. Cần trình độ cấp 2, áp dụng cho tất cả mọi người. Chứ không riêng chị, tôi biết chị chưa học hết tiểu học. Có phải tự thấy không đủ không? Có cần tôi đọc lại cho chị nghe không? Lời này như tát thẳng vào mặt Phượng Tình. Nóng rát. Lúc đầu Châu Tịnh thật sự không rõ Phượng Tình rốt cuộc có tốt nghiệp cấp 2 không? Lời Lâm Ngọc Giao nói thẳng ra là Phượng Tình ngay cả bằng tiểu học cũng chẳng có. Phượng Tình, nếu chị thiếu tiền, tôi có thể cho mượn ít. Cảm ơn cô. Hiện tại tôi vẫn còn tiền. Chị nghỉ làm lâu thế. Lấy đâu ra tiền? Giờ tôi cũng có kha khá tiền. Hôm đó dọn nhà, tôi thấy trong nhà có nhiều đồ. Còn dùng được, lấy hết dũng khí đến ứng tuyển bán sách. Khách bảo lấy cuốn sách. Chị chữ còn không đọc được. Làm sao lấy cho người ta? Thôi, được rồi. Không cần nói nữa. Bọn chị không cần. Chị đi đi. Đừng đẩy tôi, cô cũng chỉ là người làm công. Cô nghĩ mình giỏi lắm à? Tôi không giỏi. Nhưng sếp tin tôi. Giao tôi làm quản lý. Quản lý thì cũng là làm công. Đúng là làm công. Nhưng cần dùng ai? Tôi là người quyết định. Tôi nói rõ với chị. Chỗ tôi không cần. Chị đi đi. Phượng Tình tức đến run, nhưng kìm lại. Cuối cùng, cô gần như van xin. Đều là phụ nữ. Tôi biết cô nuôi con cũng không dễ. Cho tôi một cơ hội đi. Sớm nói thế này, Châu Tịnh đã không nói khó nghe vậy. Nhưng đây không phải quy định bọn tôi đặt. Là sếp đặt ra. Chị phải có bằng cấp 2. Tôi phải đưa sếp xem. Quản lý bọn tôi cũng là làm công. Nói với tôi chẳng ích gì. Thật sự không dùng được. Sếp của chị đâu? Tôi muốn gặp sếp. Tôi cũng không biết, sếp bận việc khác. 1 tháng chưa chắc đến một lần. Chị đừng tìm ông ấy. Tình trạng của chị thật sự không làm nổi việc ở tiệm sách. Cuối cùng, Phượng Tình cúi đầu rời đi. Hoan Hoan, em đúng là tốt tính. Nhìn cái kiểu nói chuyện khó nghe của cô ta. Đã bực rồi, Minh giờ còn đi nói. Lâm Ngọc Giao nói xấu cô ta. Cứ như bọn mình nhắm vào cô ta. Đừng nói cô ta chưa học hết tiểu học. Dù có đủ trình độ, tôi cũng không nhận. Nhân phẩm cô ta không được. Bọn mình mở cửa làm ăn. Cô ta ở đây chỉ gây rối. Đúng là thế thật. Ngọc Giao, sao cô ta lại đi tìm Chẳng việc? Phải có người nuôi rồi sao? Tôi cũng không rõ. Kiếp trước cô ta chưa cưới Lục Giang Đình. Lục Giang Đình đã nuôi cô ta cả đời. Giờ cưới rồi. Lẽ ra tiền đưa cô ta. Chẳng ai nói gì. Sao cô ta lại đi tìm việc? Ta làm. Lâm Ngọc Giao ra bốt điện thoại gọi về cho bố mẹ. Sau vài câu hỏi han, cô nhắc đến chuyện nhà họ Lục. Con nói họ à? Lục Tòng sức khỏe yếu.
Vừa nhập viện về, nhập viện á? Ừ. Kiếp trước bệnh đó chữa mãi không khỏi. Kiếp trước, Lục Tổng nhập viện là 2 năm sau. Sao lại sớm thế? Bệnh gì vậy? Sao con đột nhiên quan tâm ông ta? Mặc kệ bệnh gì, chẳng liên quan gì đến mình, đúng không? Hôm nay con gặp Phượng Tình đi tìm việc. Thế lạ. Lục Giang Đình kiếm được khá khá. Dù trợ cấp của anh ta không còn, nhưng con trai vẫn có tiền tru cấp. Không đến nỗi phải đi tìm việc. Vậy à, mẹ nghe Vương Thúy Lan nói, tiền viện phí đều do Lục Giang Đình gửi về cho họ. Lục Tổng hình như bị ung thư phổi, không chữa được, tốn rất nhiều tiền. Kiếp trước Lục Tổng cũng bị ung thư phổi, nhưng là 2 năm sau mới phát hiện. Lúc đó là giai đoạn đầu, Lâm Ngọc Giao bắt ông ấy bỏ thuốc, không nhượng bộ chút nào. Điều đáng nói là Lục Giang Đình trong việc này đồng ý với cô. Sau đó sống không ra sống, chớt không ra chớt, kéo dài vài năm mới chớt. Chả trách Phượng Tình phải đi tìm việc. Chắc nửa năm nay tiền Lục Giang Đình tích cóp lại cạn rồi. Phượng Tình tìm việc mấy ngày liền, chẳng đâu nhận. Tiền trong tay cô ta cũng ngày càng ít. Lục Giang Đình đã lâu không đưa tiền cho cô. Bố anh ấy bệnh nặng, bị ung thư, tiền tiêu như nước. Cô biết nhưng chẳng làm được gì. Hôm đó, cô đón con từ trường về, tiện mua vài bó rau ở chợ gần đó. Rau đã nấu chín, nhưng rau luộc thêm nước, như cỏ heo, chẳng ngon chút nào. Vương Thần trù miệng, cầm đũa chọc chọc cơm, không chịu ăn. Mẹ dạy con thế nào? Mẹ, rau này không ngon. Không ngon cũng phải ăn. Giờ nhà mình khó khăn, chỉ ăn được cái này thôi. Vương Thần, chú Lục bao giờ về? Con muốn chú Lục dẫn con đi ăn ngon. Lục Giang Đình gần đây bận lắm, nhưng cô cũng biết, dù Lục Giang Đình có về bây giờ, cũng chẳng có tiền mua đồ ngon cho họ. Con ăn đi, đừng quan tâm chú ấy. Vương Thần ngạc nhiên nhìn Phượng Tình. Mẹ cãi nhau với chú Lục à? Cãi nhau, mẹ muốn cãi lắm, nhưng người còn chẳng thấy. Lấy đâu ra mà cãi? Mấy hôm trước cô đến đơn vị tìm Lục Giang Đình, nhưng anh Vương bảo gần đây họ nhiều nhiệm vụ, không tiếp khách ngoài. Ăn đi con. Thần, đàn ông không đáng tin. Mẹ chỉ trông vào con thôi. Con phải cố gắng nhé. Sau này kiếm thật nhiều tiền. Lớn lên con kiếm nhiều tiền cho mẹ tiêu. Ăn nhiều vật, ăn nhiều mới cao lớn. Hai mẹ con đang nói, cửa bị gõ. Ai thế? Muộn thế này, không ngờ Lục Giang Đình lại đến. Phượng Tình nghi hoặc, nhưng vẫn vội đứng dậy, chỉnh lại tóc tai, quần áo, vui vẻ ra mở cửa. Giang Đình, xong việc rồi à? Chưa, hôm nay không tăng ca. Tôi qua đây. Vậy à, anh ăn cơm chưa? Rồi, anh thấy món rau luộc trên bàn. Giọng bỗng ngừng lại. Mọi người ăn cái này thôi. Mắt Phượng Tình sáng lên, nghĩ hôm nay là món rau luộc này. Không ngờ lại có tác dụng. Thật ra cô cũng chưa khó khăn đến mức phải ăn rau luộc. Dù sao vẫn còn tiền tiết kiệm. Hôm nay đúng là trùng hợp. Tìm việc cả ngày, quên mua rau, nhưng dầu ăn sắp hết là thật. Bố anh bệnh, nhà tiêu tiền khắp nơi. Bọn em tiết kiệm chút. Em đâu có xin tiền anh. Em mượn người khác. Anh biết, nhưng anh nghĩ mình không giúp được gì. Cũng không muốn lúc này làm gánh nặng cho em. Thế tiền của Thần đâu? Thằng bé mỗi tháng không có tiền tru cấp sao? Có, nhưng chút tiền đó làm được gì? Năm nay tiền tru cấp không tăng à? Phượng Tình tái mặt. Giọng gay gắt, có tăng, nhưng chỉ tăng vài đồng. Giờ mỗi tháng có 42 đồng. Sao lại 42 đồng? Anh nhớ trước đây là 48 đồng. Chỉ có chút tiền này mà anh cũng để ý kỹ thế.
Trước đây 48 đồng vì bên trên xếp Thần Thần còn nhỏ. Em phải chăm nó. Không đi làm được. Họ cho thêm 10 đồng phí nuôi con. Từ lúc mình cưới, khoản đó không còn. Năm ngoái Thần Thần được 38 đồng. Năm nay tăng 4 đồng. Giờ là 42 đồng. Lục Giang Đình lảo đảo,